Tháng 7 âm lịch hàng năm còn được gọi là tháng cô hồn hoặc mở cửa mã. Dân gian quan niệm đây là tháng của ma quỷ. Đặc biệt là ngày rằm tháng 7 là ngày xá tội vong nhân. Ngài Diêm Vương mở cửa quỷ môn quan để ma quỷ được tự do trở về dương thế. Đó cũng chính là ngày âm khí xung thiên. Nguồn gốc của tháng cô hồn theo dân gian là gắn liền với văn hóa đạo giáo của Trung Quốc. Câu chuyện vẫn được lưu truyền đến ngày nay là vào ngày 2 tháng 7 âm lịch, Diêm Vương cho mở cửa quỷ môn quan để quỷ đối được trở lại trần gian, rồi đến rằm lại quay về. Chính vì thế mà theo tục lệ dân gian, người trần gian phải cúng cháo, gạo, muối cho quỷ đối để chúng không quấy nhiễu cuộc sống thường ngày. Có những nơi người ta gọi quỷ đối là anh em tốt, thần cửa sau để lấy lòng những linh hồn quỷ đối này. Hàng năm, người dân Trung Quốc tiến hành cúng cô hồn vào ngày 14 tháng 7 âm lịch. Dù vậy, nhiều chuyên gia khẳng định nguồn gốc của tháng cô hồn không hẳn là bắt nguồn từ Trung Quốc. Các nền văn hóa ở khác như Ấn Độ, Campuchia hay Nhật Bản đều có chung niềm tin về tháng 7 âm lịch, và những truyền thống này có thể xuất hiện trước cả đạo Phật. Một truyền thuyết dân gian kể rằng vua Yama, người cai trị địa ngục, mở cổng địa ngục và cho phép một số hồn ma đến hưởng lễ cúng tế ở trần thế. Tháng cô hồn là sự kết hợp văn hóa từ đạo giáo và Phật giáo. Ở các nơi với tín ngưỡng khác nhau, người dân cũng có những tập tục, cách thờ cúng khác biệt. Trong khi quan điểm của đạo giáo tập trung vào việc xoa dịu các linh hồn lang thang, thì với văn hóa Phật giáo, người dân nghiêng về bày tỏ lòng hiếu thảo và tưởng nhớ tổ tiên. Ở Việt Nam, cúng cô hồn là một tín ngưỡng tâm linh truyền thống của người Việt, được truyền từ đời này sang đời khác. Người Việt cho rằng con người bao gồm hai phần là hồn và xác. Khi con người mất đi nhưng phần hồn vẫn tồn tại, có người thì được đầu thai kiếp khác, hay có người thì bị đày xuống địa ngục làm quỷ đối quấy nhiễu dương gian. Hàng năm, người Việt cúng cô hồn kéo dài 1 tháng, tùy thuộc vào từng gia đình, từng vùng miền khác nhau. Thông thường, người Việt thường cúng cô hồn vào ngày mùng 2, 15, 16 tháng 7 âm lịch. Một số nơi cúng sớm hơn hoặc trễ hơn, nhưng đều cúng vào buổi chiều tối. Dân gian cho rằng tháng 7 âm lịch, âm khí dưới đất bốc mạnh lên cao và tự suy luận rằng đó là vong hồn người đã khuất. Do vậy mà dân gian quan niệm tháng 7 âm lịch là ngày mở cửa địa ngục, các linh hồn sẽ từ đó thoát ra ngoài. Người dân cũng quan niệm rằng tháng cô hồn là tháng ma quỷ, không đem lại may mắn, nên hầu hết các công việc cưới hỏi, khởi công xây dựng, mua sắm, đi xa đều tránh tháng 7 âm lịch. Những điều đại kỵ trong tháng cô hồn: gọi tên nhau lúc nửa đêm. Theo quan điểm dân gian, những người khi đi chơi đêm không được tréo gọi tên nhau, nếu không ma quỷ sẽ ghi nhớ tên người được gọi, có thể gọi bạn đi theo về cõi âm. Quay đầu nhìn lại ngay khi nghe ai đó gọi tên. Khi đi qua những nơi vắng vẻ hoặc đi một mình vào ban đêm trong tháng cô hồn, bạn không quay đầu nhìn lại ngay khi nghe ai đó gọi tên, hoặc có cảm giác hình như có người đang đi theo mình, vì đó có thể là do ma quỷ trêu chọc. Treo chuông gió đầu giường. Dân gian cho rằng không nên treo chuông gió đầu giường trong tháng xá tội vong nhân, vì tiếng chuông sẽ thu hút sự chú ý của ma quỷ. Khi con người đi ngủ, chúng sẽ kéo đến quấy phá giấc ngủ của bạn, khiến bạn ngủ không ngon giấc, dễ gặp ác mộng. Theo các chuyên gia phong thủy, chuông gió thường được làm từ kim loại, tre, gỗ, gốm, phát ra những âm thanh đặc biệt có khả năng khắc chế năng lượng xấu, làm giảm hung khí, án ngữ, giúp lưu chuyển luồng khí tốt và năng lượng tích cực khi được treo đúng nơi. Mua nhà, cưới hỏi, động thổ. Người xưa cho rằng các vong hồn quay trở lại dương gian vào tháng 7 âm lịch sẽ đi phiêu bạt bên ngoài để quấy phá công to việc lớn của người trần. Vì thế mọi người nên tránh làm những việc lớn như động thổ, xây nhà, cưới hỏi, mua nhà, mua đất. Mặt khác, dưới góc độ khoa học, tháng 7 là tháng mưa nhiều, thường xảy ra bão lũ, nên gia chủ không nên làm những việc lớn, bởi dễ có nguy cơ hỏng việc. Đốt vàng mã tùy tiện. Nhiều người cho rằng tháng cô hồn là tháng của quỷ đối, chúng thiếu thốn mọi thứ nên thường đi lang bạc khắp nơi. Nếu tùy tiện đốt vàng mã, ma quỷ dữ sẽ kéo tới tranh cướp tiền vàng và mang xui xẻo đến cho gia chủ. Nhặt tiền rơi. Theo quan điểm dân gian, những thứ đã cúng như tiền âm phủ, tiền thật đều thuộc về thế giới tâm linh. Do đó, nếu bạn nhìn thấy cũng không nên nhặt mang về nhà. Ăn vụng đồ cúng. Đúng theo tâm lý, thói quen bấy lâu của người Việt, đồ cúng không được nếm hay ăn thử trước khi đặt lên bàn thờ. Ngày mùng 1 tối kỵ việc ăn vụng đồ cúng trước khi thắp hương và thành kính khấn xin tránh rước tai họa vào mình. Nói bậy, chửi tục. Thường người ta kiêng văn tục chửi bậy,
khi đang sinh hoạt trong không gian tâm linh như đình, đền, chùa, phòng thờ, nơi đặt bàn thờ gia tiên. Vào ngày mùng 1, ngày rằm và cuối tháng âm lịch, có quan niệm cho rằng nếu đầu tháng mà nói bậy chửi tục thì cả tháng sẽ gặp những chuyện thị phi, quan hệ nam nữ. Người phương Đông xưa nay vẫn cho rằng vào các dịp đặc biệt như Tết cổ truyền, mùng 1 và ngày rằm, nhất là ngày đầu tháng cô hồn, các cặp đôi nên hạn chế gần gũi yêu đương để tránh kinh động tới đấng thiên liêng và tránh mắc xui xẻo, đen đuổi, xuất tiền của hoặc vay mượn đầu tháng vào ngày đầu tháng. Đặc biệt là ngày mùng 1 tháng cô hồn, mọi người thường kiêng xuất tiền của vì sợ rằng bản thân sẽ bị dòng cả tháng, hao tài tán lộc. Đồng thời, những người kỵ tính hoặc kinh doanh buôn bán cũng kỵ việc vay mượn, trả nợ hoặc đòi tiền vào ngày mùng 1 hàng tháng. Cắt tóc, nhiều người cho rằng cắt tóc là việc không nên làm vào ngày đầu tháng, đặc biệt là ngày mùng 1 âm lịch tháng cô hồn. Họ cho rằng cắt tóc sẽ khiến tài lộc tiêu hao suốt 30 ngày trong tháng. Chính vì thế, cần tránh tối đa làm việc này để kiêng kỵ trong tháng cô hồn việc bị hao tài tán lộc trong tháng cô hồn. Ăn một số món đen đủi. Theo quan niệm dân gian, nếu ăn những món này vào đầu tháng là khá đen đủi. Mực, theo quan niệm của người xưa và niềm tin vào câu tục ngữ đen như mực, người ta tin rằng ăn mực vào tháng cô hồn sẽ làm dương khí của người cõi trên bị âm khí áp đảo, khiến khí huyết dễ hư tổn, dễ bị các thế lực tà đạo lấn át. Mắm tôm, người ta cho rằng mùi hương của mắm tôm mang đến sự hỗn tạp, ô uế và dơ bẩn. Vì vậy, mắm tôm luôn được kiêng kỵ trước khi đi chùa trong những buổi lễ trang nghiêm. Trứng vịt lộn, theo quan niệm dân gian, ăn trứng vịt lộn vào tháng cô hồn sẽ đem lại những xui xẻo không đáng có, do khi ăn trứng vịt lộn nghĩa là bạn đã ăn một vong linh sắp chào đời. Vì vậy, hãy tránh ăn trứng vịt lộn vào tháng cô hồn. Cắm đũa đứng giữa bát cơm, không cắm đũa đứng giữa bát cơm vì đó là hình thức cúng tế, cũng giống như kiểu thắp hương, dễ dẫn dụ ma quỷ vào nhà ăn chung. Đánh vỡ bát đĩa, ấm chén. Ông bà ta xưa có quan niệm đánh vỡ bát đĩa, ấm chén là dấu hiệu cảnh báo sự chia cắt, đứt lìa trong mối quan hệ gia đình. Tránh các hoạt động dưới nước, không nên bơi lội trong tháng cô hồn, đặc biệt là ở sông, hồ, vì ma quỷ sẽ cùng đùa với bạn. Nếu không cẩn thận, bạn sẽ bị chúng làm trèo chân, thậm chí là đuối nước. Trên thực tế, tháng 7 âm lịch thường xảy ra mưa bão, lũ lụt khiến mực nước sông dâng cao, đất đá dễ bị lở. Nếu không cẩn thận, người chơi dưới nước trong thời gian này rất dễ bị trượt chân, gặp nguy hiểm, hù dọa người khác. Nhiều người cho rằng hù dọa người khác hoặc bất ngờ vỗ vai, vỗ đầu làm họ giật mình, hồn bay phách lạc thì người đó rất dễ bị ma quỷ xâm nhập. Đứng góc tường, nơi góc tường xó tối là những chỗ ma quỷ thường tụ tập nghỉ ngơi, không nên đến gần những chỗ ấy. Đi thăm phụ nữ vừa sinh nở. Dân gian xưa vẫn có thói quen kiêng đi thăm phụ nữ vừa mới sinh nở trong vòng 1 tháng đầu kể từ khi em bé chào đời, và hạn chế tới thăm trong các ngày đầu tháng, đặc biệt là ngày mùng 1. Phụ nữ sinh nở và em bé ở tháng đầu tiên vừa trải qua giai đoạn mệt mỏi, khi người đi thăm cũng sẽ không được thoải mái, ăn to nói lớn, làm kinh động giấc ngủ của em bé. Cũng như bà mẹ cần sự nghỉ ngơi toàn diện. Phơi quần áo vào ban đêm. Theo quan niệm dân gian, trong tháng cô hồn, nếu phơi quần áo vào ban đêm thì các cô hồn vất vưởng không người thờ cúng sẽ mượn đồ và để lại quỷ khí. Những ai mặc đồ từng bị cô hồn mượn rất dễ gặp phải điều xui xẻo. Mặt khác, theo dưới góc độ khoa học, tháng 7 âm lịch thường mưa nhiều, đặc biệt là vào ban đêm. Không chỉ vậy, độ ẩm không khí cũng cao. Nếu không kịp cất quần áo thì khí ẩm rất dễ ngấm vào quần áo, khiến vi khuẩn phát triển, gây hại cho sức khỏe người mặc. Ra đường vào chính ngọ. Tháng cô hồn, kỵ đi ra ngoài đường vào giờ ngọ, 12 giờ trưa và vào buổi tối muộn. Đặc biệt là không nên đi một mình, do quan niệm tháng 7 âm lịch là tháng những vong hồn đi lang thang trên dương gian. Việc đi một mình vào khung giờ vắng vẻ sẽ không tốt cho tinh thần, cũng như dễ dẫn đến những việc không hay.